Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Trước tiên các bạn hãy comment trong phần bình luận về hành động điên rồ nhất của người khác mà bạn từng chứng kiến là gì. Các bạn thân mến, thực tế trong đời sống của chúng ta có vô vàn những điều kỳ lạ mà mình không thể nào biết hết được. Thế nhưng nhờ có các camera an ninh rồi sự phủ sóng của mạng xã hội, vậy là có rất nhiều những chuyện bí mật được bật mí. Nhưng nó cũng làm người xem rất đau đầu trong việc đi tìm câu trả lời sao nó có thể xảy ra được nhỉ. Vậy nên trong video này, Thế giới hôm nay mời các bạn cùng khám phá camera vô tình quay lại 25 điều điên rồ khó tin đã xảy ra trong cuộc sống nhé. Người đàn ông đang nạo rãnh nước, bỗng dưng ở đâu xuất hiện một chiếc xe tải. Nhưng chiếc xe tải chỉ chạy 2 bánh, một khoảnh khắc thật sự điên rồ. Và nhờ va chạm vào bức tường mà chiếc xe trở lại chạy với 4 bánh, như những chiếc xe tải bình thường khác. Cô gái đang có vẻ rất vội vã muốn vào nhà hàng. Tuy nhiên anh quản lý và lễ tân phát hiện cô không mang khẩu trang. Và thế là không thể cho cô vô. Sau một vài phút không còn cách nào để vào, cô gái đã có một hành động khá điên rồ. Cô ấy đã lấy cái quần nhỏ và làm thành chiếc khẩu trang các bạn à. What the hell? Nếu bạn là quản lý, bạn có cho cô ấy vào không? Comment cho mọi người biết nhé. Cô gái đang lau nhà, bỗng dưng như biến thành một người khác, nhảy múa một cách điêu luyện, cứ như là đang biểu diễn trên sân khấu. Bạn nào lý giải được vì sao cô gái lại có hành động kỳ lạ như vậy? Hãy comment trong phần bình luận cho mọi người biết nhé. Xe 3 bánh. Chiếc xe 3 bánh đang đi bon bon trên đường. Nhưng khi vừa đến đoạn đường rồ lên thì bánh đi, còn xe ở lại. Đi bộ. Camera của xe ô tô quay lại được hành động khó hiểu của người đàn ông khi đi qua đường, nhưng lại liên tiếp chỉ trỏ vào xe. Và rồi khi tự mình tông đầu vào cột đèn giao thông bên đường, ông ta lại tiếp tục quay ra chửi xe ô tô. Cũng không hiểu kiểu gì mà ngồi trên xe cũng bị chửi các bạn nhỉ. Bắn súng. Tư thế cầm súng của người đàn ông này thật khua ngầu. Nhưng không hiểu sao khi bắn súng thì không chỉ viên đạn bay mà cây súng cũng chạy mất dép. Bảo vệ. Hình ảnh quay được một bảo vệ mở cửa khiến ai cũng không tin vào mắt mình. Thay vì dùng tay để mở như bao người thì người đàn ông này lại nằm một chỗ và chỉ dùng 2 chân mở cửa. Trả tiền. Mua 2 lon nước ngọt nhưng 2 thanh niên Ả Rập đi chung xe lại tranh nhau trả tiền. Kỳ lạ là chỉ vì muốn giành trả trước bạn mà thanh niên mặc đồ trắng đã chui qua cửa ô tô, bay lên nóc xe, phi tới quầy tính tiền. Hành động này khiến ai cũng cạn lời vì khó hiểu. Có bạn nào ước bạn mình cũng như vậy không? Tìm dép. Người đàn ông đang bước xuống cầu thang nhưng bị trượt té. Không hiểu sao chiếc dép ông ta bay thật xa. Bạn nghĩ ông ta sẽ tìm được dép không? Con rùa. Bạn từng thấy con rùa nào khổng lồ như vậy không? Hãy comment câu trả lời bên dưới phần bình luận nhé. Mặc dù mang thân mình khổng lồ có thể dài đến 1,3 mét và nặng trên hàng trăm kg, nhưng không hiểu vì sao những chú rùa này lại có thể di chuyển một cách nhanh nhẹn đến khó tin. Nếu đem thi chạy với cụ rùa Hồ Gươm, theo bạn con rùa nào sẽ giành chiến thắng? Thang máy. Camera quay lại được hành động đáng sợ của cậu bé đi thang máy. Có vẻ như cậu ta dùng keo 502 xịt vào các nút bấm trên thang máy. Các bạn đừng dại dột làm việc này nhé, vì có thể bị phạt và bồi thường một khoản lớn đấy. Con bò. Một cô gái khóc khi cô ta quay ra thì thấy những ánh mắt con bò đang nhìn cô ta. Bạn nghĩ con bò có nhìn thấy và biết cô ấy đang buồn không? Xe đổ rác. Sau khi đổ rác xong, thay vì rời đi thì chiếc xe lại tiếp tục thêm vài thao tác, hành hạ cái thùng rác cho đến khi nó bị biến dạng. Có vẻ như đã vừa lòng hạ dạ thì nó mới rời đi. Con chuột. Con chuột này có vẻ như biết thuật độn thổ như trong các phim kiếm hiệp. Thế là màn độn tuyết khó tin này khiến ai cũng phải bất ngờ. Vì ngoài đào hang, không ngờ con chuột còn biết độn thổ. Chọc chó.
Hình ảnh từ camera quay được một thanh niên đi trên vỉa hè. Lúc này có một con chó từ trong nhà ra sủa. Thay vì ngoảnh mặt làm ngơ, anh lại chọc nó. Kết quả là bị nó đớp luôn món đồ trên tay anh ta. Ảo thuật gia. Một màn ảo thuật khó tin của giáo hoàng khi ông ấy kéo khoanh trải bàn mà không làm đổ ngã bất kỳ món đồ gì trên đó. Bạn nào thấy ghê không? Nhớ comment ý kiến của bạn về màn ảo thuật này trong phần bình luận nhé. Chạy bộ. Tập chạy bộ ở phòng gym, người thanh niên này muốn cởi bớt một cái áo, chắc là cho đỡ nóng. Nhưng không hiểu sao trong lúc cởi áo, anh ta lại bị té nhau một cách kỳ lạ. Đi siêu thị. Camera của siêu thị đã quay lại hành động kỳ quái của một người đàn ông. Thay vì lựa mua các mặt hàng, người đàn ông này đã làm đổ bể cả một dãy các chai rượu được bày bán. Có bạn nào lý giải được hành động điên rồ này không? Công nhân. Một pha lái xe đi vào lòng nước là đây chứ đâu. Anh công nhân này chắc là tay lái lụa. Khi lái chiếc xe đâm thẳng vào ống nước, chắc phải kiểm tra lại bằng lái của anh ta, xem có phải thật không hay mua bằng không biết. Cô gái trong thang máy. Thang máy là một thế giới vô cùng kỳ diệu, mà ở đó chúng ta có thể thấy muôn vàn những điều kỳ lạ, đến mức không hiểu được vì sao nó lại diễn ra như thế. Và cô gái này là một trong những trường hợp đã được camera quay lại. Xe ô tô. Trên đường đời không biết thế nào, nhưng trên đường lộ, chiếc ô tô này đã thành công trong việc chọn cho mình một lối đi riêng. Quên đường. Hình ảnh quay được vào buổi tối, chàng thanh niên sau khi ra khỏi cửa đã nhanh chóng đi thẳng về phía trước, y như kiểu rất rành đường. Để rồi khi anh ta lọt luôn xuống hồ bơi thì ai cũng bất ngờ và tự hỏi anh ta quên đường hay sao. Đàn chim. Hình ảnh quay được từ camera của một gia đình sẽ khiến bất kỳ ai trong chúng ta cũng phải kinh sợ. Trước tiên là số lượng không đếm xuể của đàn chim, kế đến là một tiếng động rất đáng sợ không biết phát ra từ đâu, nghe như âm thanh trong các bộ phim kinh dị. Nồi canh. Ai cũng có thể nghĩ rằng chỉ với một cú sút của cậu bé, nồi canh trên bàn đã thêm gia vị mới, đó là chiếc dép. Vâng, vậy là ăn dép có thật các bạn à. Mình nghĩ sao cú sút vào nồi, cậu bé này sẽ ăn dép từ cha hoặc mẹ của mình. Các bạn có nghĩ như vậy không? Bánh xe. Trong cuộc sống rất nhiều điều vô lý có thể xảy ra các bạn à. Và cái bánh xe này cũng vậy. Không biết nó từ đâu mà xuất hiện, lại bay với vận tốc cực nhanh. Đến khi nó đụng vào chiếc ô tô choáng đang đậu trên lề thì mới chịu dừng lại. Còn không thì không biết nó sẽ lăn đến khi nào. Dùng bánh cho chim mòng biển ăn. Muốn cho chim mòng biển ăn, nhưng không hiểu sao thanh niên này lại dùng miệng cắn thức ăn. Thế nhưng chim đến ăn thì không thấy, mà chỉ thấy nó ị đầy mặt. Cho nên nếu muốn cho chim ăn, các bạn hãy dùng tay cho an toàn nhé. Căng tin. Hình ảnh từ camera căng tin cho thấy những nhân viên đang ăn uống một cách vui vẻ thì bất ngờ không biết từ đâu một con heo rừng xuất hiện và tấn công mọi người. Chuyện ba người. Một đoạn clip ghi lại chuyện tình ba người khiến ai cũng phải phì cười, vì tình huống điên rồ đến mức không ai nghĩ là nó có thể xảy ra. Cụ thể là chàng trai áo cam bất ngờ kiểm tra cô nàng người yêu của mình, và trong lúc cô gái tìm cách ứng phó thì một thanh niên khác nhanh chóng xuống xe lẩn trốn một cách an toàn. Cảm ơn các bạn đã xem video. Tình huống nào làm bạn cảm thấy điên rồ nhất thì hãy comment bên dưới phần bình luận. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.